Rồi ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Rock F2P nha. Hôm nay thì mình thấy được một cái thông tin rất là hay ở trên Discord chính thức của tựa game Rise Kingdom luôn. Nói về những cái update trong thời gian tới cũng như là con tướng Ragnar Pride. Như anh em đang thấy trên màn hình thì ở đây toàn tiếng Anh thôi, nên là mình sẽ copy hết cái này và dịch nó sang tiếng Việt. Sau đó thì chúng ta sẽ cùng xem là sắp tới nhà phát hành sẽ có những thay đổi gì. Thì để dịch được sang tiếng Việt hết thì mình phải dùng đến sự trợ giúp của công ty tỷ đô Google rồi các bạn. Mình sẽ đến luôn với câu đầu tiên nhá. Đó là chỉ huy mới Ragnar Pride được nhắc đến tại cái sự kiện gặp gỡ cộng đồng ấy sẽ là chỉ huy bộ binh thế hệ mới hay là chỉ dành riêng cho một cây VK nào đó. Thì trả lời là Ragnar Pride sẽ là chỉ huy ở kịch bản độc đáo, nhưng anh ta không phải là chỉ huy độc quyền của câu chuyện đó. Anh ta có thể nhận được bên ngoài cốt truyện KVK, mặc dù anh ta sẽ không có trong các sự kiện Wheel of Fortune hoặc Mighty Governor, có nghĩa là không có trong vòng quay may mắn và thống đốc hùng mạnh nhất. Trong cốt truyện anh ta có một cơ chế phụ kiện độc đáo không áp dụng bên ngoài cốt truyện. Thì hôm bữa cái hình ảnh mà con Ragnar nó leak ra ấy, mình cũng đã làm video rồi. Thì các bạn sẽ có thể triệu hồi vị tướng Ragnar này, nhưng mà lại không qua vòng quay may mắn, không qua MGE, thì chỉ còn một số cách sau này. Thứ nhất là một là mua từ đương VIP 19, đúng không? Hôm trước có một số hình ảnh người ta chia sẻ lên Facebook. Hai là có thể đổi ở trong cái cửa hàng chinh phạt giống như là con em thủ Flash. Và ba là chúng ta có thể lấy qua chìa vàng. Thì đó là ba cách còn lại nha. Các bạn yên tâm là các bạn có thể sử dụng Ragnar cả ở ngoài cây VK, không phải chỉ riêng trong cái cây VK mà sắp tới chúng ta có. Câu hỏi 2, khi nào thì giấy phép nghỉ phép ra mắt? Thì cái câu trả lời này sẽ được trả lời là dự kiến ra mắt vào tháng 10 phiên bản 1.087. Tháng 10 là tháng này luôn anh em. Và cái phiên bản hiện tại mà chúng ta đang có ấy, là phiên bản 1.086. Thì cái giấy phép nghỉ phép này là một cái rất chấm hỏi nhá. Và mình chưa nghe thấy cái khái niệm này một lần nào, mặc dù mình là một cái người cũng rất là hay đi tìm tòi thông tin cho anh em. Câu thứ 3, những hạn chế đối với giấy phép nghỉ phép trong các sự kiện Lost Kingdom là gì? Thì các thống đốc sử dụng phiếu giảm giá không thể rời khỏi khu 4, có nghĩa là zone 4. Tham gia các cuộc meeting PVP, tức là rally để đánh nhau ấy là không được nhá, còn rally pháo đài vẫn được. Hỗ trợ quân tiếp viện của liên minh hoặc tham gia các sự kiện xếp hạng Kingdom như xóa sổ kẻ thù hoặc là xếp hạng danh dự, có nghĩa là không thể nhồi lính vào trong các công trình được. Vậy thì ở đây ấy, các bạn cần phải biết giấy phép nghỉ phép là gì. Bởi vì cái tính năng này ấy, nó sẽ được dự kiến ra mắt ngay tháng này luôn, có nghĩa là cập nhật xong là có luôn. Thì các bạn đã thấy cái khái niệm gọi là KVK hồi lực đúng không? Thì cái giấy phép nghỉ phép này chính là một cái giấy phép hồi lực cho các bạn nha. Tức là khi mà chúng ta có cái giấy phép này thì các bạn vào KVK, có thể là các bạn đang bận đi học, đi làm cái đợt đó đi, thì khi các bạn có cái giấy phép này thì các bạn sẽ không phải tham gia cái kỳ KVK đó mà không cần đổi Kingdom. Có nghĩa là ai thích đánh ấy, thì đánh, còn ai không thích đánh thì sẽ sử dụng giấy phép nghỉ phép. Thì đó là cái thông tin mà mình lượm lặt được cho đến thời điểm hiện tại. Câu hỏi thứ tư, khả năng tùy chỉnh các chiến lược trong cốt truyện KVK mới có bị hạn chế không? Hay chúng ta chỉ có thể nhận được các chiến lược thông qua các gói? Thì trả lời tùy chỉnh là một phần của cốt truyện KVK và sẽ không khả dụng thông qua các gói. Thì đây là thuộc về cái cốt truyện KVK mới, thì hiện tại chưa có trong game, nhưng mà có thể mình sẽ giải đáp cho các bạn về cái cốt truyện này ở một cái video tiếp theo. Câu hỏi số 5, các hiệu ứng thành phố và di cư được đề cập trong buổi gặp gỡ và chào hỏi có dành riêng cho VIP 19 không? Những hiệu ứng này có thể hiển thị với các giao diện khác ngoài cái skin thiên đỉnh sức mạnh không? Thì trả lời là sau khi đạt đến một cấp độ VIP cụ thể, một cửa hàng mới sẽ được mở khóa, nơi có thể sử dụng điểm VIP để có các hiệu ứng này. Chúng có thể áp dụng đối với tất cả giao diện, không chỉ những giao diện nhà thiên đỉnh. Thì nếu mà anh em chưa biết đấy, đó là nhà phát hành có nói là khi mà ra VIP 19 thì người ta sẽ không có tập trung vào chỉ số của VIP 19 nữa, mà sẽ tập trung cho những cái hiệu ứng làm đẹp cho thành phố của các bạn hơn. Để cho những người chơi mà VIP ấy, các bạn sẽ có những cái hoạt ảnh ở dịch chuyển nó mới này, những cái skin nhà, những hiệu ứng nó mới hơn. Thì người ta có thắc mắc ấy, đó là có phải cứ phải lên VIP 19 mới có không? Thì ở đây trả lời các bạn có hình dung là có thể là VIP 15, 16, 17, 18 là các bạn đã có thể mua rồi. Nhưng mà mình nghĩ là ví dụ nếu mà ai mà chưa lên cấp VIP cao ấy, thì chả lẽ bỏ điểm VIP ra để mua mấy cái hiệu ứng thì nghe nó cũng hơi lạ. Thì cái này chúng ta cần phải chờ xem là cái hiệu ứng này giá nó bao nhiêu nữa. Khá là giống cái cửa hàng VIP ấy, giống kiểu chúng ta lên cấp VIP thì chúng ta mua được cái này cái kia bằng game đó các bạn. Câu hỏi số 6, ở trong cốt truyện mới, nơi người chơi có thể tự do lựa chọn phe phái và phần thưởng ban đầu của mình, thì sự tham gia dựa trên cá nhân, liên minh hay vương quốc? Thì trả lời sự tham gia vẫn dựa trên việc vương quốc đăng ký, nhưng các đội sẽ được thành lập từ các vương quốc phù hợp khi các phe phái được chọn. Cái này nó lại tiếp tục liên quan đến map KVK mới.
Nếu các bạn đã quên thì mình sẽ nhắc lại, đó là hiện tại thì nhà phát hành ấy có cái dự định đó là cứ mỗi năm họ sẽ ra một cái câu chuyện KVK mới đặc trưng của cái năm đó. Và năm nay sẽ là câu chuyện của người Viking chiến đấu với người Anh nha, kể về cái câu chuyện mà người Viking gọi là giành lấy lãnh thổ nước Anh. Thì khi mà các bạn bước vào cái map KVK mới này ấy, thì nó sẽ có nhiều zone 4 cũng giống như các map KVK bình thường, và các bạn sẽ chọn những cái zone 4 đấy, mỗi zone ấy nó sẽ có một cái búp khác nhau. Thì ở đây nhà phát hành cũng nói luôn đó là đăng ký cũng khá giống map bình thường thôi. Và khi mà các bạn chọn cái vùng khởi đầu rồi ấy, thì lúc đấy nó mới lập trại nha, từ các phe phái đã được chọn. Câu hỏi 7 đó là người chơi lấy giấy nghỉ phép như thế nào? Nó được phân phối trực tiếp đến các vương quốc hay người chơi phải mua bằng đá quý hoặc thông qua các phương tiện khác? Thì giấy phép nghỉ phép sẽ được làm mới hàng tháng và không yêu cầu mua, tương tự như các ô di cư đặc biệt. Wow, cái này rất là hay nha anh em. Như vậy thì đây sẽ gần như là một cái tính năng free luôn. Cái điều mà ở đây mình chưa chắc chắn lắm ấy, đó là cái giấy phép nghỉ phép này là mỗi người chơi sẽ mua riêng biệt hay là nguyên một kingdom sẽ có luôn. Tại vì nhà phát hành có đề cập đến cái khái niệm đó là như cái ô di cư đặc biệt. Thì ở đây mình nghĩ là nếu mà cả vương quốc gọi là cùng nghỉ đánh thì nó hơi kỳ đúng không? Chắc là sẽ là mỗi cá nhân, giống kiểu như là ông A thì không thích đánh, còn ông B thích đánh thì ông B đánh, còn ông A không thích đánh thì sử dụng cái giấy phép nghỉ phép này. Và được làm mới hàng tháng luôn, đấy cũng khá là hay. Chúng ta cần phải chờ game cập nhật nha, rất là sớm nha các bạn. Các bạn lưu ý là ngay bản cập nhật tới là có thể sẽ có tính năng này luôn. Và trước giờ nó chưa hề đề cập đến cái giấy phép nghỉ phép này bao giờ. Mình chưa thấy nhà phát hành nói khái niệm này bao giờ luôn đấy. Thì đợt này mình mới thấy, mình mới đi tìm hiểu để cho các bạn biết. Ở câu hỏi thứ 8 là chỉ huy Ragnar Pride có bị hạn chế theo mùa không? Và chỉ có thể sử dụng ở mùa 3 hay trong tất cả mùa chinh phạt? Thì ở đây nhà phát hành có trả lời đó là chỉ huy Ragnar Pride sẽ chỉ có thể sử dụng ở mùa chinh phạt. Tức là anh em ở KVK 1, KVK 2 và KVK 3 là không xài được đúng không? Tại vì mùa chinh phạt là phải KVK 4 trở đi, còn KVK 3 nó vẫn là tính là KVK 3 nha các bạn. Nên là con Ragnar Pride này là K3 không xài được. Tiếp đó là một câu khá là quan trọng và nó sẽ xác thực cho cái hình ảnh hôm bữa mà được leak ở trên Facebook ấy, đó là Ragnar Pride thì liệu có trong rương VIP 19 không? Thì nhà phát hành trả lời luôn là không, anh ta sẽ không được đưa vào rương VIP 19. Như vậy các bạn sẽ không phải lo đây là một vị tướng nạp tiền. Điều này cũng chứng minh luôn là cái hình hôm trước là fake nhá. Phụ kiện độc quyền Artifact Mejin Gozo được đề cập trên tài khoản chính thức có thể được sử dụng trong các câu chuyện khác. Thì trả lời đây là chỉ có thể sử dụng trong câu chuyện hàng năm và không có trong bất kỳ câu chuyện nào khác. Thì tiếp tục là cái câu chuyện liên quan đến người Viking nha các bạn. Cái phụ kiện này thì mình cũng chưa biết là nó làm cái gì. Ở dưới có thêm một câu hỏi nữa liên quan đến cái phụ kiện độc quyền này, đó là Artifact ở Mejin Gozo có được mua trực tiếp không hay cần phải rèn bằng vật liệu và có thể lấy được bằng cách nào? Thì câu trả lời là có thể nhận được trực tiếp sau khi đạt đến một mốc nhất định trong sự kiện toàn cầu. Cái này thì mình cũng chưa hiểu nó là sự kiện gì luôn. Ở câu hỏi thứ 12 là tượng Ragnar Pride có thể nhận được thông qua sự kiện hay có thể thức tỉnh qua cách sử dụng các vật phẩm điêu khắc phổ quát, tức là sử dụng cái tượng chọc vàng chung đó. Thì câu trả lời là cả hai tùy chọn đều khả dụng, giống như các chỉ huy thông thường. Như vậy ấy, là các bạn có thể lấy được tượng Ragnar Pride và các bạn cũng có thể dồn tượng vào vị tướng này luôn. Thì tại sao lại có cái câu hỏi này? Tại vì trong game sẽ có một số con tướng, ví dụ như là con Ethelflaed này, rồi Mina này, rồi con Hannibal. Đó là những cái vị tướng lữ bố nữa. Nó một số vị tướng không biết có thiếu ai hay không, nhưng mà những cái vị tướng đó ấy, thì các bạn sẽ không thể lấy được tượng tướng của họ bằng cách miễn phí, mà các bạn bắt buộc phải nạp tiền. Trong khi ở ngay cái câu ở trên ấy là các bạn đã thấy là Ragnar sẽ không thể mua qua rương VIP 19. Như vậy thì chúng ta sẽ lấy tượng Ragnar qua cách nào? Hiện tại thì trong đầu mình ấy chỉ còn một số lựa chọn. Đầu tiên là các bạn mở chìa vàng này. Thứ hai là thông qua cái chế độ chơi chinh phạt, tức là các bạn sẽ đổi tượng thay cho con Ethelflaed. Tuy nhiên thì Ethelflaed ấy, nếu mà mình không nhầm thì cũng không có dồn được tượng chọc vàng chung luôn. Vậy thì có khả năng là Ragnar Pride sẽ là tướng chìa vàng. Đấy, hoặc cũng có thể là sẽ sinh ra thêm một cái tính năng mới, sự kiện mới để lấy vị tướng này. Đó, nhưng mà hiện tại thì chỉ có duy nhất con đường là lấy thông qua chìa vàng là nó sẽ phù hợp với câu 12. Tại vì nếu mà lấy thông qua chế độ chinh phạt giống Ethelflaed ấy thì các bạn sẽ không thể dồn tượng chung, đúng không? Thì như vậy là chúng ta vừa đi qua tất cả những cái hỏi đáp từ cái buổi gặp mặt cộng đồng. Và mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn thêm những cái thông tin nữa. Ở đây đó là phản hồi của nhà phát triển về những cái đề xuất của cộng đồng. Tức là hàng tháng ấy thì cộng đồng chúng ta vẫn có thể đề xuất những cái ý kiến của các bạn đến cho nhà sản xuất game. Và người ta sẽ xem xét những ý kiến đó và phản hồi cho các bạn là liệu ý kiến đó có được người ta cân nhắc hay không. Thì đầu tiên chúng ta sẽ có cái đề xuất, đó là triển khai hệ thống danh tiếng cho vương quốc, cho phép các vương quốc khác từ KVK của họ cung cấp phản hồi về kinh nghiệm của họ. Phản hồi là cảm ơn bạn đã đề xuất, hiện tính năng này đang được phát triển nội bộ.
Wow. Thì nếu mà anh em đang thắc mắc cái ý đầu tiên là gì ấy, có nghĩa là bây giờ ở trong KVK đúng không, có quá nhiều kingdom là họ lựa chọn là không đánh nhau này, hoặc là họ đánh quá tệ đi và các bạn quá thất vọng về họ, hoặc là các bạn quá thích họ vì họ đánh quá hay. Về cái tính năng này ấy, thì có nghĩa là người ta muốn ở trong map KVK thì sẽ có những kingdom mà đánh rất là tệ này, có những kingdom phản Ali, hoặc là có những kingdom họ không đánh KVK. Thì cái đề xuất này là mong muốn là cho các vương quốc từ những KVK khác ấy đánh giá cái kingdom đó để người ta có thể biết được đó là một kingdom tốt hay là một kingdom không tốt. Thì ở đây nhà phát hành cũng nói luôn là tính năng này đang được phát triển nội bộ, có thể là khi phát triển xong họ thấy trơn tru thì có thể sẽ được áp dụng nhá. Đề xuất thứ hai là chúng ta có thể làm cho tiền di vật dễ tiếp cận hơn đối với tất cả người chơi không. Việc chỉ kiếm được 40 từ nhiệm vụ hàng ngày trong khi một số chỉ huy cần tới 2.200 là không cân bằng. Thì phản hồi là nội dung bảo tàng mới đã được phát hành, người chơi nên kiểm tra ghi chú bản vá cho các sự kiện sắp tới vì sẽ có nhiều cơ hội để thu thập vật liệu trong các sự kiện đó. Thì ở đây là nói về cái vấn đề mà các bạn thu những cái xu bảo tàng để mở khóa bảo tàng nhá. Bảo tàng hiện tại có rất nhiều tướng ngon, ví dụ như bảo tàng của Alex, của Quan Vũ, của Ji Song Ji, của Mehmet, của CM, thậm chí là CM bảo tàng 3 mình cũng chưa thấy nó xuất hiện ở trong game luôn anh em. Thì ở đây nhà phát hành đã cung cấp cái bản cập nhật mới rồi, thì người ta có tăng cái lượng xu các bạn nhận được từ nhiệm vụ hàng ngày này, và các bạn sẽ có thêm nhiều cái nhiệm vụ nữa để các bạn nhận được cái xu này. Thì ở đây mình thấy là không có gì cả, cái đề xuất này đã nói về một vấn đề mà người ta đã sửa rồi. Gợi ý là vui lòng cân nhắc cho phép các thống đốc lấy lại một số điểm tăng tốc, tài nguyên và điểm hành động của họ cùng với việc quân lính trở về sau KVK. Điều này sẽ có lợi cho những người chơi miễn phí và khuyến khích họ tham gia tích cực hơn vào KVK. Vì các trai AP khó phục hồi, hãy cân nhắc cải tiến sự kiện Eve of Crusade, có nghĩa là đêm giao thừa trước cuộc thập tự chinh đó các bạn. Mình đọc có thể là không chuẩn lắm, để cho phép đổi tên và sách lâu đài lấy các trai AP. Cảm ơn bạn. Phản hồi là đề xuất đã được ghi nhận nhưng có thể không được triển khai chính xác như đề xuất, ở nhóm thiết kế sẽ xem xét. Thì mình sẽ nhận xét một chút về ở cái này, đó là nếu mà chúng ta mà lại còn yêu cầu trả một số điểm tăng tốc, tài nguyên và hành động ấy, có nghĩa là khả năng là cái đề xuất này người ta đang mong muốn là sẽ trả lại một nửa, đúng không? Một nửa những gì các bạn đã dùng trong KVK. Mình thấy thì đây rõ ràng là một đề xuất rất là hay cho những cái bạn người chơi F2P, nhưng mà rõ ràng thì nó cũng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến phía nhà phát hành game. Tại vì nếu mà các bạn đánh xong ấy, các bạn lại được hồi lại một nửa, thì làm sao mà nhà phát hành có thể có doanh thu tới từ việc mà các bạn nạp những cái gói vào game để hồi lực, đúng không? Nên là có thể cái đề xuất này sẽ được cân nhắc một phần giống như nhà phát hành nói, chứ không thể cân nhắc toàn bộ được. Ngoài ra thì mình thấy có một cái ý mà mình thấy là cũng hay, đó là đề nghị là cho phép đổi cái tên với sách để lấy trai AP thì cũng là hợp lý. Tại vì ở những người chơi có T5 thì các bạn sẽ dư hai cái này rất là nhiều. Mặc dù mình nghĩ là có một cách nữa còn tối ưu hơn, đó là cho phép dùng tín dụng bạc để mua bình AP, thì đó là một cái khá là hay. Tại vì các bạn sẽ bán sách và tên lấy tín dụng bạc, đúng không? Các bạn dùng tín dụng bạc để các bạn mua bình AP. Ngoài ra thì các bạn còn có thể farm tín dụng bạc ở trong game này. Các bạn có thể bán những vật phẩm khác ở trong game để lấy tín dụng bạc nữa. Đó thì mình nghĩ là cái đó nó sẽ hợp lý hơn, thay vì chỉ tập trung với việc là đổi tên với sách lấy trai AP, đúng không nào? Tiếp theo đó là cung cấp thêm nhiều cách để có thể tinh thể khôi phục chuyển hóa, có nghĩa là cái cục reset reset cái số lần tẩy luyện vũ trang các bạn. Việc thu thập các dòng chữ hiếm và đặc biệt đã là một thách thức, và việc giới hạn người chơi chỉ có được 2 tinh thể khôi phục cho mỗi KVK sẽ hạn chế nghiêm trọng khả năng sử dụng các dòng chữ này của họ. Phản hồi là nhóm hệ thống đã lên kế hoạch cho một số triển khai. Chúng tôi sẽ đánh giá lại việc phân phối và cân nhắc thêm các cách mới để có được những cái vật phẩm này trong tương lai. Thì có nghĩa là những cái vũ trang mà có minh văn hiếm với minh văn huyền thoại ấy, là các bạn đã khó có rồi, đúng không? Và khi các bạn có ấy, các bạn tẩy luyện nó còn không ra được cái dòng ngon nữa. Và khi các bạn hết 10 lần tẩy luyện ấy, thì các bạn được có một cục đá thôi. Các bạn xài cục đá xong các bạn tẩy luyện thêm 10 lần vẫn không ra. Nói chung là ông nào mà đen lắm tẩy luyện 20-30 lần mà không ra thì tôi cũng chịu luôn. Nhưng mà ở đây nhà phát hành cũng phản hồi, đó là ở tương lai sẽ có thêm nhiều cách để các bạn nhận cục đá reset tẩy luyện. Tiếp theo là loại bỏ nhu cầu tăng tốc độ chữa lành trong các trận đấu thực hành Ark of Osiris. Thì bây giờ là có thể sử dụng cái chế độ cân bằng là sẽ loại bỏ nhu cầu về quân lính hồi máu. Thì mình cũng chưa có chơi Liên minh Osiris chế độ cân bằng bao giờ, nhưng mà ở đây là cái phản hồi của họ nhé. Cái này thì mình không có nhận xét gì. Tiếp theo là chúng tôi, những người chơi Royal Kingdom, yêu cầu làm lại các chỉ huy lãnh đạo hiện tại và giới thiệu những chỉ huy mới. Cụ thể chúng tôi đề xuất: một là xóa điều kiện 3 loại quân. Chỉ huy lãnh đạo phải có thể cung cấp cùng một phần thưởng chỉ số cho bất kỳ loại quân nào, tương tự như bộ trang bị lãnh đạo, nữ thần vinh quang
Thay vì giới hạn ở 3 loại quân trong một cuộc hành quân cùng một lúc, thay đổi này sẽ tăng cường tính linh hoạt về mặt chiến lược và cải thiện trải nghiệm trò chơi tổng thể. Tiếp theo là cải tiến tài năng, cập nhật cây tài năng, đặc biệt là bên trái và bên phải, cũng như tài năng lãnh đạo cuối cùng để phù hợp với những thay đổi này. Cuối cùng là giới thiệu chỉ huy mới, là thêm chỉ huy lãnh đạo mới được thiết kế có tính đến những bản cập nhật này, đặc biệt là cho chiến đấu trên chiến trường, cung cấp các chiến lược và tùy chọn mới cho người chơi. Thì phản hồi là cảm ơn những đề xuất của bạn. Chúng tôi sẽ giới thiệu các chỉ huy lãnh đạo mới cho chiến đấu trên chiến trường. Chúng tôi sẽ xem xét các đề xuất còn lại khi thiết kế các chỉ huy này. Thì ở đây mình sẽ giải thích cho các bạn về 3 cái ý của cái đề xuất này. Đầu tiên đó là cái bảng tài năng mix chup ấy, các bảng tài năng lãnh đạo ấy, thì sẽ yêu cầu là các bạn cầm 3 loại quân, đúng không? Thì sẽ tăng chỉ số của loại quân, ví dụ như là 3% sát thương. Thì cái ý này ấy, có nghĩa là họ không muốn như thế, họ muốn có nghĩa là sẽ tăng chỉ số cho tất cả loại quân luôn. Nhưng mà điều này thì sẽ đồng nghĩa với việc ấy là cái lượng chỉ số cộng thêm ấy nó sẽ ít đi. Tại vì không thể nào các bạn có một cái bảng tài năng mà các bạn lại cung cấp cùng một lượng chỉ số cho 3 loại quân. Sau các bạn thích cầm bộ kỵ cung, các bạn thích cầm cái nào cũng được. Thì mình nghĩ là thay vì cung cấp ví dụ là 3% sát thương đi, thì nếu mà thay đổi theo hướng này ấy, thì chỉ cộng 2% sát thương thôi. Cũng giống như là cái bộ lãnh đạo cam ấy, thì các bạn sẽ được cộng chỉ số cho tất cả loại quân, nhưng mà sẽ cộng chỉ số nó thấp hơn so với bình thường. Dưới này cải tiến tài năng thì mình nghĩ là không có gì để nói rồi. Tiếp tục nói về cái vấn đề giống ở trên, đó là chúng ta sẽ có thể sử dụng ở những cái vị tướng mà không nhất thiết là phải mang đủ 3 loại quân. Tại vì nhiều khi anh em mang có 2 loại thôi chẳng hạn. Và cuối cùng là giới thiệu thêm chỉ huy mới. Thực ra cái này thì mình nghĩ là tháng 12 chúng ta sẽ có tướng lãnh đạo mới thôi, nên cái này thì thực ra nói cũng hơi thừa. Rồi kiểu gì cuối năm sau tướng cung cũng có tướng lãnh đạo, mình nghĩ là có thể kẹp thêm tướng công trình. Tiếp theo chúng ta có một cái đề xuất nữa là thêm hộ chiếu vào cửa hàng người chơi trở về để tạo điều kiện di chuyển cho những người chơi đã thoát và sau đó trở về. Có nghĩa là những người chơi nghỉ game và quay trở lại đó. Phản hồi là đã nhận được đề xuất và sẽ được thảo luận nội bộ. Đề xuất tiếp theo là triển khai hệ thống mã màu cho các cuộc hành quân ở chế độ chấm khi người chơi có nhiều cuộc hành quân cùng loại quân. Tính năng này là cần thiết vì biểu tượng chỉ huy không hiển thị ở phía trên cuộc hành quân ở cài đặt thấp. Ví dụ ở cái cuộc hành quân đầu tiên có thể là màu xanh lam, đúng không? Cuộc hành quân thứ 2, thứ 3 thì ở đây nó lại ghi ra ngày tháng, nhưng mà ý là cuộc hành quân thứ 2, thứ 3 ấy có màu đỏ. Ở cuộc hành quân thứ 3 thì có thể là có màu cam, và điều này sẽ cải thiện việc quản lý ở các cuộc hành quân. Thì cảm ơn bạn đã báo cáo về vấn đề này với chúng tôi sẽ ghi nhận vấn đề và tìm hiểu các giải pháp tiềm năng. Tuy nhiên, việc triển khai cuối cùng có thể khác với đề xuất. Thì đối với cái ý này ấy, mình thấy nó kiểu nó hơi bị vô lý ấy. Giống kiểu trong đạo quân của các bạn có 5 đạo đi, xong mỗi đạo quân một màu, thì mình nghĩ là nó còn khó nhìn hơn. Với lại trên đánh open field ấy, mình thấy là cũng không cần thiết phải có cái điều này ấy. Ví dụ như mà mình muốn kéo cái đạo nào đi thì thường mình sẽ kéo cái đạo đấy luôn, đúng không? Hoặc mình có thể bật cái chế độ mà nó sẽ hiện cái mặt tướng ở trên đạo quân ấy. Thì cái đề xuất này ấy, đại khái là dành cho những người chơi mà họ để cái chế độ chấm màu thấp nhất ấy, có nghĩa là không hiện một cái gì luôn, chỉ hiện mỗi chấm thôi. Thì họ muốn thêm một cái màu mè như này để biết được đó là cái đội quân nào. Thì cái này tôi thấy là cũng không cần thiết lắm, ít nhất là với một người chơi cái bản PC giống như mình. Không biết là anh em chơi điện thoại thì có gặp vấn đề như thế này không, thì các bạn có thể bình luận phía bên dưới nha. Và video của mình ấy đến đây cũng là kết thúc rồi. Cảm ơn anh em đã theo dõi hết video. Nếu anh em không muốn bỏ lỡ những cái nội dung mới nhất về tựa game Rise Kingdom ấy, thì anh em có thể ủng hộ mình bằng cách ấn like và đăng ký kênh. Điều này sẽ giúp mình có thêm động lực ra nhiều video hơn nữa. Và chúc anh em chơi game vui vẻ nha. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau nhé. Bye bye.